Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay là đề tham khảo 3 của cụm 8. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho parabol P y bằng 1/3 x bình. Câu hỏi A. Vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ. Câu hỏi B. Tìm tọa độ các điểm M thuộc P. Biết khoảng cách từ điểm M đến các trục tọa độ đều bằng nhau. Ta đi vào giải bài toán này. Phần A là vẽ đồ thị. Ta lập bảng giá trị. Ta cho x các giá trị -6, -3, 0, 3 và 6. Chúng ta tìm giá trị tương ứng của y bằng 1/3 x bình. Tại x bằng 0, y bằng 0. Tại x bằng 3 thì 3 bình là 9 rút gọn với 3 còn 3. Tại x bằng 6, 6 bình 36 chia 3 thì được 12. Rồi bây giờ tại x bằng -3 thì kết quả lấy đối xứng qua thì ta được là 3. Tại x bằng -6 thì kết quả là 12. Vậy đồ thị hàm số y bằng 1/3 x bình, ký hiệu là P, là parabol đi qua các điểm. Điểm thứ nhất là điểm O tọa độ 00, điểm có tọa độ. Điểm thứ hai có tọa độ 33 và điểm đối xứng nó qua trục OI là điểm -33. Tiếp theo là điểm có tọa độ 6, 12 và điểm có tọa độ -6, 12. Ta vẽ hệ tọa độ OXY và xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua. Sau đó vẽ parabol đi qua 5 điểm này. Như vậy ta đã vẽ được đồ thị hàm số y bằng 1/3 x bình. Ta sang phần B, tìm tọa độ các điểm M thuộc P, biết khoảng cách từ điểm M đến các trục tọa độ đều bằng nhau. Ta đi giải quyết bài toán này. Gọi điểm M có tọa độ XY thuộc P. Thỏa điều kiện là y bằng 1/3 x bình. Vì khoảng cách từ điểm M đến các trục tọa độ nó bằng nhau nên ta có giá trị tuyệt đối của x bằng giá trị tuyệt đối của y. Mà y bằng 1/3 x bình thì lớn bằng 0 với mọi giá trị của x. Từ đó ta suy ra giá trị tuyệt đối của y thì bằng y. Nên ta có y bằng giá trị tuyệt đối của x. Để bỏ được dấu giá trị tuyệt đối, chúng ta chia hai trường hợp. Trường hợp 1, nếu x lớn bằng 0 thì ta suy ra giá trị tuyệt đối của x bằng x. Nên ta có y bằng x. Ta gọi hàm số y bằng 1/3 x bình là điều 1 và y bằng x là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ có phương trình 1/3 x bình thì bằng x. Đầu tiên chúng ta thực hiện chuyển vế và quy đồng khử mẫu thì được phương trình mới là x bình trừ 3x bằng 0. Phương trình bậc 2 khuyết, ta lấy x làm nhân tử chung còn x trừ 3 bằng 0. Ra phương trình tích, như vậy x bằng 0 hoặc x trừ 3 bằng 0, tức là x bằng 3. Ta tìm ra x bằng 0 hoặc là x bằng 3 thì đều thỏa điều kiện x lớn bằng 0 cho nên ta chọn. Ứng với mỗi giá trị của x tìm được, ta đi tìm giá trị tương ứng của y. Vậy với x bằng 0 thì y bằng 0. Ta suy ra điểm M1 trùng với điểm O tọa độ 00. Với x bằng 3 thì suy ra y bằng x bằng 3. Lúc này ta có điểm M2 có tọa độ là 33. Ta xét trường hợp thứ hai. Nếu x nhỏ hơn 0 thì ta suy ra giá trị tuyệt đối của x bằng đối của x. Nên ta có y bằng trừ x. Ta gọi đây là cái điều số 3. Thì lúc này từ 1 và 3 ta sẽ có phương trình là 1/3 x bình bằng trừ x. Tiếp theo ta thực hiện chuyển trừ x sang phía trái và quy đồng khử mẫu bằng 3 đi. Thì ta được là x bình cộng 3x bằng 0.
đặt nhân tử chung là x thì ta được là x thừa số với x cộng 3 bằng 0. Nên suy ra x bằng 0 hoặc x cộng 3 bằng 0, tức là x bằng trừ 3. Ta thấy x bằng 0 không thỏa điều kiện x nhỏ hơn 0 cho nên bị loại. Còn x bằng trừ 3 thì thỏa điều kiện x nhỏ hơn 0 cho nên ta chọn. Với x bằng trừ 3 thì ta suy ra y bằng số đối của x, tức là đối của âm 3 thì kết quả bằng 3. Nên ta suy ra có điểm thứ 3 là điểm M3 có tọa độ là trừ 3, 3. Bây giờ ta đi trả lời bài toán. Vậy các điểm M thuộc P và cách đều hai trục tọa độ OX, OY là điểm M1 trùng với điểm O tọa độ 00, điểm M2 tọa độ 33 và điểm M3 tọa độ trừ 3, 3. Sang bài 2 một điểm. Cho phương trình trừ 3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0. Câu A. Chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt. Câu B. Gọi x1, x2 là hai nghiệm của phương trình. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A bằng 3x2 bình cộng 2026x1 cộng với 2024x2 trừ đi 4. Ta vào giải bài toán này như sau. Câu A. Để chứng minh phương trình có hai nghiệm phân biệt, chúng ta có thể tính delta hoặc delta phẩy hoặc là xét hệ số AC. Với bài này có 3 cách. Thì chúng ta làm cái cách thông dụng nhất. Đó là phương trình trừ 3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0 có hệ số A bằng trừ 3, B bằng 2, B phẩy bằng 1, C bằng 4. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Thay số thì bằng 1 bình trừ đi trừ 3 nhân 4 thì bằng 1 cộng 12 bằng 13, lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang câu B là đi tính giá trị biểu thức A. Thì vì phương trình trừ 3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nên theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A. Ta thay số thì bằng trừ 2 trên trừ 3 và kết quả bằng 2/3. Ta gọi đây là điều số 1. Vì x2 là nghiệm của phương trình trừ 3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0 nên ta có trong phương trình chỗ nào có chứa thừa số x thì ta thay thế bằng x2 vì nó là nghiệm của phương trình đó. Nên trừ 3x2 bình cộng 2x2 cộng 4 bằng 0. Ta thực hiện chuyển vế trừ 3x2 bình và 4 sang vế phải thì ta còn lại là 2x2 bằng 3x2 bình trừ đi 4. Và ta gọi đây là điều số 2. Bây giờ ta đi biến đổi biểu thức A. Ta có biểu thức A bằng 3x2 bình cộng với 2026x1 cộng 2024x2 rồi trừ đi 4. Ta sắp xếp nó lại. 3x2 bình để nguyên, còn chuyển trừ 4 ra đứng trước này. Như vậy được 3x2 bình trừ 4 cộng với 2026x1 cộng 2024x2. Thực hiện chuyển vị trí để đưa về cái biểu thức 3x2 bình trừ 4 ở trên phần 2. Ta coi đây là điều 3. Thì từ 2 và 3 ta sẽ suy ra được chỗ của 3x2 bình trừ 4 ta thay là 2x2. Vậy A bằng 2x2 cộng với 2026x1 cộng với 2024x2. Như vậy 2024x2 ta cộng thêm 2x2 đứng đầu nữa thì ta được 2026x1 cộng 2026x2. Lấy 2026 làm nhân tử chung, còn lại là x1 cộng x2. Đây ta gọi là điều số 4. Ở điều 1 ta có x1 cộng x2 bằng 2/3. Điều 4 thì có chứa thừa số x1 cộng x2. Do đó từ 1 và 4 thì ta có biểu thức A bằng
2026 nhân với, thay vì x1 cộng x2 ta thay là 2/3. Thực hiện nhân 2026 với 2 thì được là 4052/3. Như vậy từ đây ta kết luận. Vậy biểu thức A bằng 4052/3. Ta sang bài 3, 1,5 điểm. Vào một buổi chiều thứ Bảy đầy hứng khởi tại trường Trung học cơ sở Hòa Bình, các học sinh đã rất tích cực tham gia buổi khảo sát về câu lạc bộ ngoại khóa sáng tạo robot. Đây là một sân chơi bổ ích, giúp học sinh rèn luyện kỹ năng tư duy logic, làm việc nhóm và khám phá công nghệ hiện đại. Sau buổi khảo sát ban đầu, nhà trường đã thống kê được số lượng học sinh đăng ký tham gia câu lạc bộ theo giới tính và từng khối lớp. Biểu đồ cột kép hình bên cho thấy số lượng học sinh tham gia theo từng khối lớp, từ khối lớp 6 đến khối lớp 9. Câu hỏi A. Ban tổ chức quyết định chọn ngẫu nhiên một học sinh trong toàn bộ những học sinh đã đăng ký tham gia câu lạc bộ sau buổi khảo sát thứ Bảy. Tính xác suất của biến cố sau. Biến cố A. Học sinh được chọn là học sinh nữ thuộc khối lớp có sự chênh lệch giữa số nam và số nữ lớn nhất. Câu hỏi B. Đến thứ Tư tuần kế tiếp, câu lạc bộ sáng tạo robot lại đón nhận thêm những thành viên mới đầy nhiệt huyết đăng ký tham gia. Một nhóm bạn nam lớp 8 mang theo những ý tưởng robot điều khiển từ xa cực kỳ sáng tạo, và một nhóm bạn nữ lớp 9 với niềm đam mê thiết kế giao diện robot thân thiện và bắt mắt. Biết rằng tổng cộng có 20 bạn học sinh mới gia nhập câu lạc bộ trong khoảng thời gian từ thứ Bảy đến thứ Tư. Sau khi cập nhật danh sách, thầy phụ trách nhận thấy rằng nếu chọn ngẫu nhiên một thành viên trong toàn bộ câu lạc bộ, cả những bạn đăng ký hôm thứ Bảy và những bạn mới, xác suất được chọn một bạn nam thuộc khối 8 là 2/15. Hỏi có bao nhiêu bạn nam lớp 8 và bao nhiêu bạn nữ lớp 9 đăng ký tham gia câu lạc bộ trong tuần vừa qua. Tính từ sau buổi khảo sát thứ Bảy đến hết ngày thứ Tư. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta nhìn vào biểu đồ học sinh tham gia câu lạc bộ sáng tạo robot. Chúng ta lập nên cái bảng thống kê học sinh nam, học sinh nữ của khối 6, khối 7, khối 8, khối 9 như sau. Dựa vào biểu đồ, chúng ta thiết lập số liệu trong bảng thống kê. Khối 6 học sinh nam là 18, học sinh nữ là 22. Khối 7 học sinh nam là 20, học sinh nữ là 25. Khối 8 học sinh nam là 15, học sinh nữ là 19. Khối 9 học sinh nam là 12, học sinh nữ là 14. Tiếp theo ta tính sự chênh lệch giữa số nam và số nữ. Thì ở cột khối 6, chênh lệch là 22 trừ 18 bằng 4. Khối 7 là 25 trừ 20 còn 5. Khối 8 là 19 trừ 15 còn 4. Và khối 9 là 14 trừ 12 thì còn 2. Đó là số chênh lệch giữa số nam và số nữ của các cái khối. Như vậy chênh lệch giữa số nam và số nữ của các khối 6 là 4, khối 7 là 5, khối 8 là 4 và khối 9 là 2. Như vậy dựa vào bảng trên thì ta thấy sự chênh lệch là 2 là nhỏ nhất. 2 nhỏ hơn 4, có 2 giá trị bằng 4 và là nhỏ hơn 5. Như vậy sự chênh lệch lớn nhất là 5. Do đó chúng ta trả lời là nên độ chênh lệch giữa số học sinh nam và nữ lớn nhất là 25 trừ 20 bằng 5 học sinh ở khối lớp 7. Để tính được xác suất của biến cố A thì ta phải biết tập hợp số phần tử của tập hợp omega và số phần tử của tập hợp A. Lúc này số phần tử của tập hợp omega là n omega thì bằng, chúng ta cộng theo cái bảng kia. Khối 6 là 18 cộng 12. Khối 7 là cộng với 20 cộng 25. Cộng với khối 8 là cộng với 15 cộng 19. Và cộng với khối 9 là cộng 12 cộng 14. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 145. Tập hợp A chính là tập hợp sinh nữ ở khối 7. Do đó n của A sẽ bằng 25. Ta giải thích là vì số học sinh nữ của
Nó là số học sinh nữ của khối 7 á. Khi ta tính được n của A và n của omega thì lúc này chúng ta sẽ tính xác suất của biến cố A. Thì xác suất của biến cố A là P của A bằng n của A trên n omega. Ta thay số thì bằng 25 phần 145. Thực hiện rút gọn chia cả tử và mẫu cho 5 thì được kết quả là 5 phần 29. Vậy P của A bằng 5 phần 29. Ta vào tìm hiểu đề của câu B để giải quyết. Tổng cộng có thêm 20 học sinh tham gia câu lạc bộ. Hỏi chúng ta là có bao nhiêu nam lớp 8 và bao nhiêu nữ lớp 9 đăng ký tham gia. Vậy số học sinh tham gia thêm là nhóm bạn nam lớp 8 và nhóm bạn nữ lớp 9. Tổng cộng là 20 bạn học sinh. Xác suất được chọn một bạn nam thuộc khối 8 là 2 phần 15. Như vậy ta giải bài toán này bằng cách lập hệ phương trình. Đề bài hỏi có bao nhiêu bạn nam lớp 8 và bao nhiêu bạn nữ lớp 9. Cho nên chúng ta sẽ đặt ẩn, hai ẩn như sau. Ta gọi số bạn nam lớp 8 đăng ký thêm là x học sinh, điều kiện x thuộc tập hợp n sao. Gọi số học sinh nữ lớp 9 đăng ký thêm là y học sinh, điều kiện y cũng thuộc tập hợp n sao. Tổng số học sinh mới gia nhập câu lạc bộ là 20, cho nên ta có phương trình x cộng y bằng 20, đó là phương trình 1. Sau khi nhận thêm thì số học sinh lớp 8 sẽ là 15 cộng x học sinh. Tổng số học sinh câu lạc bộ sau khi nhận thêm là lúc trước là có 145 rồi thêm 20. Như vậy đã được là 145 cộng 20 thì bằng 165 học sinh. Vì đề bài cho xác suất được chọn một bạn nam thuộc nhóm khối 8 là 2 phần 15. Do đó ta có cái phương trình. Ta viết cái biểu thức tính xác suất là 15 cộng với x trên 165 thì bằng 2 phần 15. Đây là phương trình 2. Từ 1 và 2 thì ta có hệ phương trình. Phương trình 1 là x cộng y bằng 20. Và phương trình 2 là 15 cộng x trên 165 thì bằng 2 phần 15. Ta đi giải hệ phương trình này thì phương trình 1 ta vẫn giữ nguyên. Còn phương trình 2 chúng ta thực hiện tính 15 cộng x. Nó là một thành phần chưa biết của tỷ lệ thức. Thì ta nhân chéo lấy 165 nhân 2 rồi chia cho 15. Kết quả bằng 22. Như vậy phương trình 1 là x cộng y bằng 20, còn phương trình 2 là 15 cộng x bằng 22. Từ đây ta suy ra x bằng 22 trừ cho 15. Kết quả bằng 7. Ta thay x bằng 7 vào phương trình 1 thì ta được y bằng 20 trừ đi 7 bằng 13. Còn x thì bằng 7. Hai giá trị của x và y này đều thỏa điều kiện cho nên chọn. Từ đây chúng ta trả lời bài toán này như sau. Vậy có 7 bạn nam lớp 8 và 13 bạn nữ lớp 9 đăng ký tham gia thêm trong tuần qua. Ta sang bài 4, 1 điểm. Một mảnh đất hình chữ nhật có chiều dài hơn chiều rộng 15 m. Ở chính giữa mảnh đất, người ta làm một vườn hoa hình vuông có cạnh là x mét như hình minh họa sau. Câu hỏi A. Viết biểu thức thu gọn, tính diện tích phần còn lại của mảnh đất sau khi làm vườn hoa. Câu hỏi B. Với mỗi mét vuông đất trồng hoa, người ta trồng được 4 gốc hoa đồng tiền. Hỏi trên mảnh đất trồng hoa, người ta có thể trồng nhiều nhất bao nhiêu gốc hoa đồng tiền? Biết rằng diện tích còn lại là 138 mét vuông. Ta đi giải quyết bài toán này như sau. Từ hình vẽ ta thấy chiều rộng của mảnh đất hình chữ nhật chính là cạnh hình vuông cộng với 1,5 cộng 1,5. Tức là x cộng với 1,5 cộng với 1,5 mét nữa bằng x cộng 3 mét. Thì điều kiện là x phải lớn hơn 0. Vì hình chữ nhật có chiều dài hơn chiều rộng 15 mét. Do đó chúng ta tính chiều dài mảnh đất hình chữ nhật là
Ta lấy chiều rộng là x cộng 3 rồi cộng thêm 15 mét nữa. Vậy bằng x cộng 18 mét. Diện tích hình chữ nhật thì bằng chiều dài nhân chiều rộng. Như vậy ta tính diện tích mảnh đất hình chữ nhật là x cộng 3 thừa số với x cộng 18, đơn vị là mét vuông. Chính giữa là vườn hoa hình vuông, cho nên diện tích của vườn hoa hình vuông là hình vuông có cạnh là x, do đó diện tích của nó là x bình phương, đơn vị là mét vuông. Lúc này chúng ta viết được công thức tính diện tích của mảnh đất hình chữ nhật và vườn hoa hình vuông. Do đó, diện tích còn lại sau khi làm vườn hoa chính là diện tích của mảnh đất hình chữ nhật trừ đi diện tích mảnh vườn hình vuông. Vậy diện tích còn lại sau khi làm vườn hoa là, ta ký hiệu là S bằng diện tích mảnh đất hình chữ nhật là x cộng 3 thừa số x cộng 18 trừ đi diện tích vườn hoa hình vuông là x bình phương. Ta thực hiện đa thức x cộng 3 nhân x cộng 18 thì bằng x bình cộng 3x cộng 18x cộng 54, rồi trừ đi diện tích hình vuông là x bình. Thực hiện thu gọn thì kết quả là 21x cộng 54, đơn vị là mét vuông. Câu A yêu cầu viết biểu thức thu gọn, cho nên chúng ta trả lời biểu thức cần tìm là S bằng 21x cộng 54, điều kiện là x lớn hơn 0. Ta sang câu B. Ở câu B thì người ta cho biết mỗi mét vuông đất trồng hoa trồng được 4 gốc hoa đồng tiền. Đề bài hỏi là trên mảnh đất trồng hoa người ta có thể trồng được nhiều nhất bao nhiêu gốc hoa đồng tiền. Cho biết diện tích đất còn lại là 138 mét vuông. Như vậy đất trồng hoa là mảnh đất hình vuông, do đó chúng ta phải tính cái diện tích đất trồng hoa. Muốn tính được diện tích đất trồng hoa thì ta cần phải tìm x. Vì đề bài cho diện tích đất còn lại là 138 mét vuông, do đó ta thay số để lập phương trình. 21x cộng với 54 thì bằng 138. Chúng ta đi giải phương trình này. Thực hiện chuyển vế 54 sang vế phải thì được 21x bằng 138 trừ 54, tức là 21x bằng 84. Nên x bằng 84 chia 21, kết quả bằng 4. Thỏa điều kiện x lớn hơn 0 nên ta chọn. Từ đây chúng ta tính được diện tích đất trồng hoa là x bình, thì thay bằng 4 bình và thì bằng 16 mét vuông. Với mỗi mét vuông thì trồng được 4 gốc hoa đồng tiền. Do đó chúng ta tính được là có thể trồng được nhiều nhất là 16 nhân 4 bằng 64 gốc hoa đồng tiền. Ta sang câu 5, 1 điểm rưỡi. Từ một khối gỗ hình trụ có đường kính đáy là 30 cm, chiều cao là 8 dm, người ta tạo được 2.850 viên bi gỗ hình cầu cùng bán kính R cm. R lớn hơn 0 nhỏ hơn 2. Biết rằng phần gỗ các viên bi được tạo ra chiếm 80% thể tích của khối gỗ hình trụ lúc ban đầu. Câu hỏi A. Tính thể tích khối gỗ hình trụ lúc ban đầu, làm tròn đến hàng phần nghìn. Câu B. Tính bán kính một viên bi gỗ được tạo thành, làm tròn đến hàng phần 10. Biết công thức tính thể tích hình trụ, hình cầu lần lượt là V bằng pi R bình nhân H, trong đó R là bán kính đáy và H là chiều cao của hình trụ. Còn V bằng 4/3 pi R mũ 3, trong đó R là bán kính của hình cầu. Ta thực hiện giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta thấy đơn vị trong đề bài cho không thống nhất, do đó chúng ta phải thực hiện đổi 8 dm thành 80 cm. Ta tính thể tích khối gỗ hình trụ lúc đầu là, công thức tính thể tích hình trụ là V bằng pi R bình nhân H. Ta thay số bằng pi. R chính là đường kính chia 2, tức là 30/2, tất cả bình phương, rồi nhân với 80 là chiều cao.
Vậy bằng pi nhân 15 bình nhân 80. Kết quả bằng 18.000 pi. Ta thay số pi tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 56.548,668 cm khối. Để tính bán kính của một viên bi gỗ được tạo thành thì đầu tiên chúng ta tính thể tích của 2.850 viên bi gỗ. Ta ký hiệu thể tích của bi là VB bằng 18.000 pi nhân với 80%. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 14.400 pi, đơn vị là cm khối. Khi chúng ta tính được thể tích của tất cả bi thì bây giờ chúng ta tính thể tích một viên bi gỗ. Để tính thể tích của một viên bi gỗ thì chúng ta lấy thể tích của tất cả bi chia cho số viên bi, tức là bằng 14.400 pi chia cho 2.850. Thực hiện rút gọn thì bằng 96 pi trên 19, đơn vị là cm khối. Như vậy lúc này để tính bán kính của mỗi viên bi thì chúng ta sẽ lập phương trình để giải. Thì đề bài cho thể tích hình cầu, công thức là V bằng 4/3 pi r mũ 3. Từ đây ta sẽ có phương trình. Phương trình là 4/3 pi r mũ 3 thì bằng 96 pi trên 19. Một viên bi là hình cầu cho nên ta dùng công thức này. Ta giải phương trình này thì ta chia cả hai vế cho 4/3 pi thì ta được r mũ 3 bằng 96 pi trên 19 chia cho 4 pi trên 3 thì bằng nhân nghịch đảo nó là 3 trên 4 pi. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng 72/19. R mũ 3 thì bằng 72/19. Từ đây ta suy ra R sẽ bằng căn bậc 3 của 72/19. Ta sử dụng máy tính thực hiện phép tính thì được kết quả là xấp xỉ bằng 1,6. R bằng 1,6 thì thỏa điều kiện là lớn hơn 0, nhỏ hơn 2. Cho nên ta chọn. Ta trả lời phần B. Là vậy, bán kính mỗi viên bí gỗ được tạo thành khoảng 1,6 cm. Chúng ta sang câu 6, 1 điểm. Để bảo đảm uy tín, chất lượng, một xí nghiệp X chỉ bán ra thị trường các áo không bị lỗi, còn các áo bị lỗi sẽ được giữ lại không bán ra. Trong tháng 11, xí nghiệp X đã sản xuất được 2.960 áo, trong đó số áo bị lỗi chiếm 5%. Qua tháng 12, do được cải tiến kỹ thuật nên so với tháng 11, xí nghiệp sản xuất thêm một số áo không bị lỗi. Nhờ vậy, trong tháng 12, số áo được bán ra thị trường chiếm 96% so với tổng số áo sản xuất được. Hỏi xí nghiệp đã sản xuất được thêm bao nhiêu áo ở tháng 12? Để giải bài toán này, trước tiên chúng ta sẽ phân tích. Chúng ta sẽ lập một cái bảng về số áo sản xuất, số áo được bán trong 2 tháng 11 và 12. Tháng 11, số áo sản xuất được 2.960 áo. Số áo được bán là 100% trừ 5% nhân với 2.960. Chúng ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 2.812 số áo được bán. Vì đề bài hỏi xí nghiệp đã sản xuất được thêm bao nhiêu áo ở tháng 12 thì ta coi số áo đó sản xuất được thêm là x áo. Như vậy tháng 12 số áo sản xuất được là 2.960 cộng thêm x, trong đó x phải thuộc tập hợp n sao. Khi đó số áo được bán sẽ là 2.812 cộng thêm x. Bởi vì x cái áo sản xuất thêm này nó không bị lỗi. Do đó ta có phương trình là 2.812 cộng x sẽ bằng 96% của 2.960 cộng với x. Khi lập được phương trình rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào giải bài toán là như sau. Đầu tiên ta đặt ẩn. Gọi số áo xí nghiệp sản xuất thêm ở tháng 12 là x áo. Thì điều kiện là x thuộc tập hợp n sao.
Chúng ta tính số áo tháng 11 được bán ra. Vì nó bị lỗi chiếm 5%, cho nên ta lấy 100% trừ đi 5% thì số còn lại sẽ được sử dụng để bán ra. Như vậy 100% trừ 5% đem nhân với số 2960. Và thực hiện phép tính thì được kết quả là 2812 áo. Từ đây chúng ta tính tháng 12 số áo được bán ra là 2812 cộng thêm x áo. Tổng số áo sản xuất được là 2960 cộng với x áo. Số áo được bán ra chiếm 96% so với tổng số áo sản xuất được, cho nên ta có phương trình 2812 cộng x bằng 96% của 2960 cộng x. Ta đi giải phương trình này. Vế trái là 2812 cộng x, còn vế phải 96% ta đổi với phân số là 24/25 rồi nhân với 2960 cộng x. Tiếp theo ta thực hiện quy đồng khử mẫu với mẫu chung của hai vế là 25. Ta được kết quả là 25 thừa số với 2812 cộng x thì bằng 24 thừa số với 2960 cộng x. Ta thực hiện phép tính ở hai vế. 25 nhân 2812 bằng 70.300 rồi cộng với 25x thì bằng 24 nhân 2960 thì bằng 71.040 rồi cộng với 24x. Ta thực hiện chuyển vế những số hạng chứa x sang vế trái và số hạng tự do sang vế phải thì được là 25x trừ 24x bằng 71.040 trừ 70.300. Như vậy, suy ra x bằng 740. Ta chọn vì thỏa điều kiện. Ta trả lời bài toán này là vậy, xí nghiệp sản xuất thêm 740 áo ở tháng 12. Ta sang câu 7, 3 điểm. Cho tam giác ABC có 3 góc nhọn, trong đó AB nhỏ hơn AC. Hai đường cao BM và AD cắt nhau tại H. Tia CH cắt AB tại N. Góc BAC có số đo là 60 độ. Gọi O là trung điểm của BC. Câu hỏi A. Chứng minh CN vuông góc với AB và tứ giác BNMC nội tiếp đường tròn O. Câu B. Gọi K là trung điểm của AH. Chứng minh KM là tiếp tuyến của đường tròn O. Câu C. Gọi bán kính của đường tròn O là R. Tính độ dài OK theo R. Ta vẽ hình và vào chứng minh câu A. Đầu tiên ta đi chứng minh CN vuông góc với AB tại N. Thì nó tương đối dễ dàng vì chúng ta nhìn thấy ngay tam giác ABC có hai đường cao AD và BM là cắt nhau tại điểm H. Thì từ đó ta suy ra CH sẽ là đường cao thứ ba. Nó cắt AB tại N, như vậy là CN sẽ vuông góc với AB. Ta vào ghi lời chứng minh ngay. Tam giác ABC có hai đường cao BM và AD cắt nhau tại H. Ta suy ra H là trực tâm của tam giác ABC. Từ đây ta suy ra CH vuông góc với AB tại điểm N. Khi CH vuông góc với AB tại N thì ta sẽ suy ra cái tam giác BNC vuông tại N. Tam giác BNC vuông tại N thì ta sẽ suy ra tam giác BNC nội tiếp đường tròn, đường kính là BC. Từ đây ta suy ra ba đỉnh của tam giác này thuộc đường tròn, tâm chúng ta đặt tên là tâm O và bán kính là nửa đường kính, tức là bán kính BC/2. Vì BM là đường cao của tam giác ABC, ta suy ra BM vuông góc với AC tại M. Nên suy ra tam giác BMC vuông tại M. Vậy từ đây ta suy ra tam giác BMC nội tiếp đường tròn đường kính BC. Từ đây ta suy ra 3 điểm BMC là 3 đỉnh của tam giác sẽ thuộc đường tròn, tâm là O, bán kính là BC/2. O là trung điểm của BC nhé.
Ta coi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra 4 điểm BNMC thuộc đường tròn tâm O, bán kính là BC/2. Từ đây ta kết luận cho câu A là vậy tứ giác BNMC nội tiếp đường tròn tâm là O, bán kính là BC/2. Ta sang phần B. Gọi K là trung điểm của AH, chứng minh KM là tiếp tuyến của đường tròn O. Chúng ta sẽ đi phân tích để tìm ra cái cách chứng minh KM là tiếp tuyến của đường tròn O. Thì muốn chứng minh KM là tiếp tuyến của đường tròn O, ta sẽ đi chứng minh KM vuông góc với MO tại một điểm M thuộc đường tròn O. Muốn chứng minh KM vuông góc MO tại M thì ta chứng minh rằng góc KMO bằng 90 độ. Mà góc KMO thì chính là góc KMH cộng với góc HMO. Như vậy ta chứng minh rằng góc KMO bằng góc KMH cộng góc HMO bằng 90 độ. Để chứng minh điều này, ta thông qua 4 bước. Ý thứ nhất là chứng minh góc KMH bằng góc KHM. Ý thứ hai là chứng minh góc KHM bằng góc BHD. Ý thứ ba là chứng minh góc BHD cộng với góc HBD bằng 90 độ. Và ý thứ tư là ta đi chứng minh góc HBD bằng góc HMO. Như vậy ta thay thế cái góc HMO bằng góc HBD và góc KMH thay bằng góc BHD bằng cách chứng minh các góc bằng nhau. Muốn chứng minh góc HBD bằng góc HMO thì ta đi chứng minh tam giác OMB nó cân tại O. Mà tam giác này cân tại O bởi vì OB bằng OM bằng bán kính R của đường tròn O. Muốn chứng minh góc BHD cộng góc HBD bằng 90 độ thì ta dựa vào cái tam giác DBH vuông tại D. Tam giác này vuông tại D bởi vì AD vuông góc với BC tại điểm C và H thì thuộc AD. Việc chứng minh góc KHM bằng góc BHD thì đây là hai góc đối đỉnh cho nên là rất là dễ dàng. Ý cuối cùng của sơ đồ phân tích này là chứng minh góc KMH bằng góc KHM thì ta đi chứng minh cái tam giác KMH cân tại K. Tam giác KMH cân tại K bởi vì ta có KM bằng KH bằng AH/2. Điều này có được bởi vì ta có tam giác AMH nó vuông tại M và K là trung điểm của AM. Tức là MK là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền của tam giác vuông thì nó sẽ bằng nửa cạnh huyền. Vừa rồi ta đã phân tích đi lên để tìm ra cách chứng minh KM là tiếp tuyến của đường tròn O. Bây giờ ta đi trình bày lời chứng minh của bài toán này. Ta có BM vuông góc AC tại M vì BM là đường cao của tam giác ABC. Nên suy ra tam giác AMH vuông tại M vì điểm H thuộc vào BM. Mà K là trung điểm của AH theo giả thiết. Nên suy ra MK là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền AH. Nên MK bằng KH bằng AH/2. Tức là đường trung tuyến ứng cạnh huyền bằng nửa cạnh huyền. Mà đề bài cho K là trung điểm của cạnh huyền AH của tam giác này. Khi MK bằng KH thì ta suy ra tam giác KMH cân tại K. Tam giác cân thì suy ra hai góc ở đáy bằng nhau, tức là ta suy ra góc KMH bằng góc KHM. Ta gọi đây là điều số 1. Ta có góc KHM bằng góc BHD vì đây là hai góc đối đỉnh. Ta gọi đây là điều số 2. Lại có AD vuông góc BC tại D và điểm H thì thuộc AD. Điều này là giả thiết cho. Từ đây ta suy ra tam giác DBH vuông tại D. Tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau cho nên ta suy ra góc BHD
cộng với góc HBD bằng 90 độ. Ta gọi đây là điều số 3. Nhìn trong sơ đồ phân tích là cái cột thứ 3 đó. Ta sang cái cột thứ 4. Ta có OB bằng OM bằng bán kính R của đường tròn O. Ta giải thích là vì điểm B và M thuộc đường tròn tâm O bán kính là BC/2. Chúng ta đã chứng minh ở câu A. Từ đây ta suy ra tam giác OMB cân tại O. Tam giác cân thì hai góc ở đáy bằng nhau, cho nên ta suy ra góc HBD bằng góc HMO. Ta gọi đây là điều số 4. Từ 1, 2, 3 và 4 thì ta suy ra góc KMH cộng với góc HMO thì bằng 90 độ. Mà góc KMO thì bằng góc KMH cộng góc HMO. Nên góc KMO bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra KM vuông góc với MO tại điểm M thuộc đường tròn O. Từ đây ta kết luận, vậy KM là tiếp tuyến tại M của đường tròn O. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C. Gọi bán kính của đường tròn O là R, tính độ dài đoạn OK theo R. Chúng ta sẽ đi phân tích để tìm ra cách tính OK. Ta thấy OK là cạnh của cái tam giác MKO vuông tại M. Tam giác này vuông bởi vì KM vuông góc với MO tại M. Và OK bình thì bằng KM bình cộng MO bình. Đây là định lý Pythagore cho tam giác vuông. MO thì bằng R, như vậy MO bình bằng R bình. Do đó chúng ta chỉ cần đi tính KM là xong. Muốn tính KM thì ta thấy là KM sẽ bằng 1/2 AH. Bởi vì cái tam giác MAH vuông tại M, KM là đường trung tuyến ứng với cạnh huyền thì nó sẽ bằng nửa cạnh huyền. Như vậy ta cần phải đi tính AH. Muốn tính AH thì ta phải đi chứng minh cái tam giác AHM đồng dạng tam giác BCM để có cái tỷ số AH trên BC bằng AM trên BM. Và tỷ số AM trên BM chính là tính cotang của góc BAM. Còn góc BAM thì đề bài đã cho nó là góc 60 độ. Đề bài cho góc BAC đó bằng 60 độ, điểm M thuộc vào AC. Nên ta gọi góc này là góc BAM để đưa vào cái tam giác vuông MAB. Như vậy muốn có tỷ số AH trên BC bằng AM trên BM thì ta đi chứng minh cái tam giác AHM đồng dạng tam giác BCM. Hai tam giác này đã có góc AMH bằng góc MBC bằng 90 độ. Ta đi chứng minh góc HAM bằng góc CBM. Muốn chứng minh hai góc này bằng nhau, chúng ta chứng minh rằng chúng cùng phụ với góc thứ ba, chính là góc ACB. Vậy ta dựa vào cái tam giác DAC vuông tại D thì hai góc nhọn phụ nhau, tức là góc HAM cộng với góc ACB bằng 90 độ. Và cũng tương tự như vậy, ta đưa vào cái tam giác MBC nó vuông tại M thì góc CBM cộng góc ACB bằng 90 độ, vì trong tam giác vuông hai góc nhọn phụ nhau. Như vậy đến đây chúng ta đã phân tích để tìm cách tính được OK. Bây giờ ta đi trình bày bài làm phần C như sau. Ta có AD vuông góc BC tại D. Điều này giả thiết cho nên ta suy ra tam giác ADC vuông tại D. Tam giác vuông nên hai góc nhọn phụ nhau. Như vậy nên góc HAM cộng với góc ACB bằng 90 độ. Ta giải thích vì điểm H thuộc vào AD và D thì thuộc vào BC. Ta sang ý thứ hai là tam giác MBC vuông tại M.
Lý do là BM vuông góc với AC. Từ đây ta suy ra góc CBM cộng góc ACB bằng 90 độ, bởi vì điểm M thuộc vào AC. Nên góc HAM bằng góc CBM, bởi vì cùng phụ với góc ACB. Ta vào xét tam giác AHM và tam giác BCM có góc AHM bằng góc MBC bằng 90 độ. Góc HAM bằng góc CBM vì chứng minh trên. Nên tam giác AHM đồng dạng với tam giác BCM theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy lúc này ta suy ra AH trên BC bằng AM trên BM. Ta gọi đây là điều 1. Tam giác MAB vuông tại M do BM vuông góc với AC tại M. Nên tỷ số hai cạnh góc vuông là AM trên BM thì bằng cotang của góc BAM, tức là bằng cotang của góc 60 độ. Và cotang của góc 60 độ thì bằng 1 trên căn 3. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ suy ra AH trên BC bằng 1 trên căn 3. Vì nó cùng bằng cái tỷ số AM trên BM đó. Từ đây ta suy ra AH bằng BC nhân 1 trên căn 3, tức là bằng BC trên căn 3. Mà BC thì bằng 2 bán kính R trên căn 3. Ta giải thích là BC bằng 2R ra đề bài cho BC là đường kính đó. Tam giác MAH vuông tại M. Lý do là BM vuông góc AC tại M. Và K là trung điểm của AH theo giả thiết. Nên MK là trung tuyến ứng với cạnh huyền AH. Thì trong một tam giác vuông, đường trung tuyến ứng cạnh huyền bằng nửa cạnh huyền, cho nên ta suy ra MK bằng 1/2 AH. Ta thay số vào thì bằng 1/2 nhân với AH là 2R trên căn 3. Thực hiện rút gọn 2 cả tử và mẫu thì ta còn kết quả là R trên căn 3. Lại có KM vuông góc với MO tại M do chúng ta đã chứng minh ở câu B. Ta suy ra tam giác MKO vuông tại M. Nên OK bình bằng KM bình cộng MO bình theo định lý Pythagore. Bây giờ ta đi thay số. Như vậy OK bình bằng KM bình chính là R trên căn 3 tất cả bình, cộng với MO bình chính là cộng với R bình. R trên căn 3 tất cả bình thì chính bằng R bình trên 3. Rồi cộng với R bình. Ta thực hiện quy đồng với mẫu thức chung là 3 thì ta được kết quả là 4R bình trên 3. Từ đây ta suy ra OK bằng căn thức bậc 2 của 4R bình trên 3. Ta thực hiện đưa 4R bình ra ngoài dấu căn, được 2R. Còn căn của 1/3, ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với 3, như vậy được căn 3 trên 3. Do đó kết quả là 2R căn 3 trên 3. Và ta giải thích là vì OK lớn hơn 0, nên chúng ta lấy chỉ dương. Cuối cùng ta kết luận là vậy OK bằng 2R nhân căn 3 trên 3, đơn vị dài. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.